Lá vàng chua chua kết hợp với thịt bò là món ăn sẽ khiến các bạn đứng ngồi không yên. Vị ngọt của nước cốt dừa sẽ cân bằng hài hòa vị chua của lá vàng. Khi tỏi, sả, phi thơm lừng thì cho thịt bò vào xào, nêm nếm gia vị, đặc biệt là ngũ vị hương, rồi cho lá vàng vào xào chung với bò. Mà xào lâu như thế thì thịt bò sẽ dai mất. Không sao đâu, tính axit chua của lá vàng sẽ giúp bò mềm thật mềm. Vì thế nhớ xào lâu để vị của lá vàng thấm vào thịt nhé. Thêm ớt, nước cốt dừa và cuối cùng là hành tây là hoàn thành rồi đấy. Chan thịt bò với bún, thưởng thức thịt bò mềm đến bất ngờ. Vị chua của lá vàng được dặn lại bởi nước cốt dừa ngọt dịu, chút thơm béo thoang thoảng. Mùi vị đặc biệt cứ vừng vấn mãi không quên.